hay. Thân chào các bạn đến với kênh của mình Daily Life Podcast. Mình được nhận được một công việc mà mình rất yêu thích các bạn. Một công việc đó đa số là mình làm một mình. Khi mình làm một mình là chuyện khác, nhưng những cái hành trình trong cái công việc mình làm thì nó có liên quan với nhau. Cho nên mình phải nói là mình rất thích công việc này, bởi vì khi mình làm việc thì mình làm một mình. Nhưng khi mình về thì người khác lại tiếp tục cái công việc đó của mình. Và đồng thời khi mình làm việc chưa xong, không được hoàn tất, thì mình cũng có bổn phận phải ghi chú lại và thông báo cho cái người sẽ kế tiếp vào công việc đó sau khi mình ra về. Cho nên mình có thể nói là mình rất thích công việc này bởi vì mình làm một mình, nhưng thật sự ra không có ai có thể làm việc một mình được các bạn. Cho nên mình hôm nay muốn đọc cho các bạn nghe một cuốn sách nói về sinh ra để hợp tác cùng nhau các bạn nhé. Thì xin mời các bạn hãy đón nghe. Lời nói đầu, sinh ra để hợp tác cùng nhau. Hãy nhận thức điều đó, nó sẽ giúp ích cho các mối quan hệ hợp tác của bạn. Chúng ta lầm tưởng tất thảy chúng ta đang ở cạnh nhau, tương tác với nhau qua các phương tiện liên lạc như TV, thư điện tử, máy nghe nhạc cá nhân, điện thoại di động, radio gắn trên xe và máy tính, song kỳ thực mỗi người vẫn là một ốc đảo riêng biệt. Ta chen chúc ở nơi làm việc, sân bay, tàu điện ngầm, chỉ cách mọi người một tầm tay với, thế nhưng ta lại thường hoạt động đơn lẻ. Chúng ta có điện thoại không? Có chứ, chúng ta có kết nối Internet. Dĩ nhiên rồi, thế còn việc hợp tác với nhau thì sao? Chẳng nhiều nhận cho lắm. Con người sinh ra là để hợp tác cùng nhau. Chúng ta thích âm nhạc bởi những bài dân ca đã giúp ông cha ta đồng lòng, hăng say làm việc. Huyết áp của chúng ta tăng cao hay xuống thấp, tùy thuộc vào tâm trạng người bên cạnh. Chúng ta ăn nhiều hay ít, tùy thuộc vào hành động của người cùng bàn. Chúng ta cười, đôi khi không phải vì một lý do gì vui vẻ, mà bởi vì nụ cười là chất keo giúp gắn kết con người lại với nhau. Khi ở bên người khác, người ta có xu hướng cười nhiều, gấp 30 lần so với khi ở một mình. Khi bạn quan sát một người, các tế bào trong não bộ của bạn sẽ phản chiếu lại việc người đó đang làm, giúp bạn hiểu được cách nhìn nhận vấn đề từ quan điểm của họ. Ví dụ như, trong cuộc đối thoại, một người sử dụng từ xanh ngọc lam để chỉ màu sắc đồ vật, thì những người khác cũng sẽ có xu hướng sử dụng tính từ đó thay vì xanh lục. Như vậy, một cách vô thức, chúng ta đang điều chỉnh từ ngữ của mình sao cho phù hợp với người kia. Điều đó ngầm phát ra thông điệp, tôi đồng ý với bạn. Một nghiên cứu đã phát hiện ra rằng, việc bắt chước này mang tính tự động và trên thực tế, con người vốn được sinh ra là để đối thoại, hơn là độc thoại. Việc có một cộng sự, cùng chung tay gánh vác trách nhiệm, sẽ làm thay đổi nhận thức của chúng ta về hiện thực. Trong một thí nghiệm, các tình nguyện viên được đề nghị ước tính trọng lượng của giỏ khoai tây trước khi nhấc nó lên. Những ai được rỉ tay rằng sẽ có người giúp thì ước lượng giỏ khoai nhẹ hơn so với những người được biết rằng họ phải tự nhấc lấy. Kế hoạch hành động mà ta đưa ra một phần được quyết định bởi ý nghĩ mà ta có thể đạt được gì cùng với người khác. Một nhà nghiên cứu tiến hành cuộc thử nghiệm trên kết luận. Trong một thế giới luôn chú trọng và đề cao những thành tựu cá nhân, với các mỹ từ như vị giám đốc điều hành thành công, chuyên gia hàng đầu, hoặc ngôi sao, chúng ta thường có xu hướng quên rằng, lý do tổ tiên ta sinh tồn được, là vì họ không hành động đơn độc. Trải qua hàng ngàn năm, tôi luyện bản năng con người, họ không chỉ cần đến trí khôn và sức mạnh cá nhân, mà còn cần cả khả năng hợp tác, để phân định, tin tưởng, hy sinh, đồng cảm và cùng chung lưng đấu cật, một cách khôn ngoan. Một nhà bình luận đã viết, quá trình tiến hóa của loài người diễn ra, phần lớn là do con người biết điều chỉnh, thích nghi với nhau. Những người thợ săn biết đồng tâm hợp lực, sẽ sớm mang được chiến lợi phẩm về. Các thành viên biết tương trợ lẫn nhau, có thể cộng hưởng sức mạnh, để chống lại kẻ thù chung. Tuy vậy, qua thời gian, con người đã tạo ra nhiều tiện nghi, đến nỗi giờ đây, chúng ta có thể sống, mà không cần đến người khác. Chúng ta ở trong nhà,
nhiều hơn là bước chân ra môi trường bên ngoài. Chúng ta ăn những bữa tối được hâm nóng bằng lò vi ba và không cùng với bạn bè, người thân đi cắm trại, bắt cá. Chúng ta không còn quây quần trò chuyện bên bếp lửa, mà bật tivi xem những người xa lạ đóng phim, diễn kịch. Văn phòng làm việc lúc trước dù chật hẹp, không lấy gì làm thoải mái, nhưng chỉ ít chúng ta vẫn gặp gỡ nhau ở hành lang hay tụ tập vào giờ ăn trưa. Còn giờ đây, ai nấy đều làm việc tại nhà, trao đổi qua điện thoại và báo cáo công việc qua thư điện tử. Một vị giám đốc đang tuyển nhân sự phàn nàn rằng các ứng viên quá lạm dụng văn bản, và họ thậm chí không biết cách chuyện trò, thăm hỏi người khác. Chúng ta là những sinh vật cộng sinh, trong một thế giới tự ai nấy làm. Sự đơn độc có hại cho bạn. Theo nghiên cứu, sự đơn độc gây nguy hiểm cũng nghiêm trọng như hút thuốc, bệnh huyết áp cao, nồng độ cholesterol cao, chứng béo phì hay thói quen thiếu luyện tập thể dục. Việc làm đơn độc hoặc các mối quan hệ gay gắt của những người chủ chốt trong công ty, nhất là trong những tập đoàn lớn, còn có thể gây ra nhiều hệ lụy cho toàn thể nhân viên và cổ đông công ty. Ngược lại, càng có nhiều mối quan hệ hợp tác tốt đẹp, bạn càng có thể trải nghiệm nhiều niềm vui, học được nhiều điều thú vị và luôn cười đùa vui vẻ. Đó là thước đo hạnh phúc của bạn. Ở nơi làm việc, trong số các nhân viên có sự hợp tác thì 29% nói rằng họ sẽ tiếp tục cống hiến cho công ty vào năm tới và hơn 42% dự định gắn bó với vị sếp hiện tại trong suốt sự nghiệp của mình. Những người cảm nhận được tình đồng đội sẽ gắn bó hơn trong công việc, duy trì năng suất làm việc cao, phát huy tính sáng tạo ra lợi nhuận cho công ty, đồng thời nâng cao mức độ hạnh phúc cho chính bản thân họ. Câu hỏi đặt ra là, tại sao có một số người làm việc ăn ý với nhau, trong khi số khác lại bất hòa, xung đột? Tại sao một số người có rất nhiều mối quan hệ hợp tác tốt đẹp, trong khi số khác lại không? Những mối quan hệ hợp tác tốt đẹp không tự nhiên mà có. Dù sứ mệnh chung của bạn là giúp xây dựng doanh nghiệp thành công, huấn luyện các thành viên trong nhóm, nâng cao hệ thống quản lý, thu hút sự chú ý trong công tác từ thiện, hay bất kỳ mục tiêu tốt đẹp nào khác, thì tất cả các mối quan hệ hợp tác thành công đều chứa đựng những thành tố quan trọng giống nhau. Cuộc nghiên cứu của Gallup đã xác định được 8 yếu tố của một mối quan hệ hợp tác bền vững. Đó là: 1. Sức mạnh cộng hưởng. Một trong những lý do thuyết phục nhất của việc lập nhóm là bạn sẽ làm việc với những người giỏi những lĩnh vực mà bạn còn yếu kém, và ngược lại. Cả hai có thể cùng nhau vượt qua rào cản mà tự mỗi người không thể nào làm được. Một người khó mà giỏi toàn diện, nhưng một đôi thì có thể. 2. Sứ mệnh chung. Khi mối quan hệ hợp tác thất bại, nguyên nhân gốc rễ thường là do hai người theo đuổi hai vấn đề riêng biệt. Ngược lại, khi cả hai cùng có chung một mục tiêu, họ sẽ có xu hướng hy sinh nhu cầu cá nhân để thực hiện điều đó đến cùng. 3. Công bằng. Con người có nhu cầu bản năng về lẽ công bằng và không ai thích bị lợi dụng hay thua thiệt trong giao dịch. Đó cũng là một đặc tính quan trọng trong mối quan hệ cộng tác bền vững. 4. Tín nhiệm. Hợp tác với người khác đồng nghĩa với việc mạo hiểm. Bạn không thể dốc hết sức nếu cho là người cộng sự chưa làm hết mình. Cả hai cần đặt niềm tin vào nhau rằng mỗi người đều vì quyền lợi của người kia. Nếu không có sự tín nhiệm, tốt hơn là hãy làm việc một mình. 5. Chấp nhận. Mỗi người nhìn thế giới qua một lăng kính riêng. Điều bình thường với người này rất có thể lại là sai lầm nghiêm trọng đối với người khác. Vì thế, sẽ dễ xảy ra mâu thuẫn nếu cả hai không học cách chấp nhận các đặc tính của nhau. 6. Tha thứ. Con người không ai là hoàn hảo cả. Họ mắc lỗi và đôi khi làm điều sai trái. Nếu không có sự tha thứ, mối thù hằn xuất phát từ bản năng bạn hoặc thù của chúng ta sẽ che lấp mọi lý do để cả hai có thể tiếp tục mối quan hệ hợp tác, và không sớm thì muộn mối quan hệ ấy cũng sẽ sụp đổ. 7. Trao đổi thông tin. Biện pháp duy nhất để hai cách suy nghĩ có thể nhất quán trong cùng một nhiệm vụ phụ thuộc vào chất lượng mối giao tiếp giữa họ. Ban đầu, việc giao tiếp giúp tránh hiểu lầm và bảo đảm sự tin cậy nơi đối tác, còn về sau là giúp hai thành viên trong nhóm hòa hợp, mang lại hiệu quả cho công việc. 8. Sẵn sàng cho đi. Nhiều người bắt đầu các mối quan hệ hợp tác vì quyền lợi riêng, bởi khi cộng tác, họ sẽ hoàn thành công việc tốt hơn khi làm việc độc lập. Tuy nhiên, một khi mối lo ngại bản năng về quyền lợi biến thành sự hài lòng khi thấy người cộng sự thành công, thì điều đó trở thành mối quan hệ tương hỗ. Người đạt đến cấp độ này cho hay mối quan hệ hợp tác như vậy trở thành khía cạnh thỏa mãn nhất trong cuộc sống của họ. Theo họ, một người có thể hoàn thành được mục tiêu lớn lao, nhưng thành tựu cá nhân không thể đem so sánh với thành tựu to lớn mà một đội cùng nhau thực hiện. Khi tất cả những yếu tố trên kết hợp với nhau,
mối quan hệ hợp tác phát huy hiệu quả không chỉ trong việc hoàn thành nhiệm vụ chung, mà còn trong các thành quả cá nhân. Rick Kaugat, chủ bút của tờ Forbes, đã viết, nếu tôi vẫn còn giảng dạy về điều kiện làm chủ doanh nghiệp, tôi sẽ chỉ cho các em sinh viên thấy rằng rất nhiều doanh nghiệp lớn trong 30 năm trở lại đây đã khởi sự chỉ với 2 người. Đằng sau hiện tượng này ẩn chứa một quy luật, lấy điểm mạnh làm nền tảng. Bằng cách lấy ưu bổ khuyết từ những người cộng sự, chúng ta sẽ giảm bớt những điểm yếu mà ai trong chúng ta cũng có. Nếu có thể khai thác bản năng cộng sinh giúp tổ tiên xa xưa tồn tại và phát triển, bạn sẽ còn tận hưởng được niềm hạnh phúc to lớn hơn. Bạn có thể giảm nhẹ trách nhiệm, tận dụng được điểm mạnh của bản thân và đạt được thành công chưa từng có, chỉ bằng cách chia sẻ sứ mệnh với một người khác. Hãy tháo bỏ tai nghe, rời mắt khỏi màn hình máy tính, bước ra khỏi phòng làm việc và giải phóng sức mạnh của một đội 2 người. Đây các bạn, mình thì hôm nay mình được nghỉ, không đi làm, nhưng mà mình sẽ làm vào ngày cuối tuần. Thì cái công việc này của mình thì mình làm một mình, nhưng mà đương nhiên là không có ai là người thông minh mà không làm việc một mình, phải không các bạn? Mình nhấn mạnh là người thông minh không làm việc một mình. Đấy các bạn. Cho nên nói cho đúng thì công việc của mình khi mình làm thì mình làm một mình. Nhưng mà trong cái hệ thống làm việc á, thì không có thể nói là mình hoàn toàn là một mình. Nhưng mình rất là yêu công việc của mình và mình muốn họ sẽ nhận mình luôn. Thì mình có nhận được lời của cấp trên rằng là mình sẽ được công việc này trong thời gian sắp tới. Thì mình cũng thông báo lại với họ rằng là mình rất là hợp với công việc này và mình muốn được nhận làm luôn trong công việc này. Thì công việc này của mình làm thì có 3 ca các bạn. Ca đêm là mình làm từ 3 giờ đêm đến 11 giờ rưỡi sáng. Rồi có một ca nữa là mình làm từ 6 giờ sáng tới 10 giờ rưỡi trưa. Và có một ca nữa là mình làm từ 2 giờ chiều cho đến 10 giờ rưỡi tối. Thì những cái ca việc này, trong công việc này mình rất thích. Mỗi cái ca đó nó đều có những cái lợi thế cho mình hết. Có những ca thì đồng ý là mình phải thức đêm, nhưng mà mình lại được về sớm. Thì mình về sớm thì nếu mà mình lỡ đi bác sĩ hay là mình làm YouTube trước khi mình ngủ sớm. Còn những ca mà mình đi làm trễ thì mình thức dậy trễ, rồi mình cũng có thể làm được YouTube hay những đi bác sĩ hay những công việc riêng của mình. Đấy, rồi có những tuần thì mình được nghỉ vào cuối tuần, nhưng mà có những tuần thì mình đi làm cuối tuần thì mình được nghỉ giữa tuần. Thì cái ngày nghỉ giữa tuần mình có thể làm những công việc cá nhân của mình, như đi bác sĩ hay là những cái chuyện riêng của mình mà không cần phải xin sếp là cho mình nghỉ ngày hôm nay, mình phải đi vấn đề này, đi vấn đề kia, vấn đề nọ. Cho nên mình rất là yêu thích công việc này. Dù rằng mình làm trong phòng lạnh, nhưng mà mình có thể mua được quần áo ấm mà các bạn. Đấy, với lại khi mình làm việc, mình hoạt động cơ thể đó, thì nó sẽ ra mồ hôi đó, thì mình sẽ không có thấy lạnh lắm. Đấy, cho nên đối với mình á, thì rất là ok luôn các bạn. Và đồng thời công việc này thì nó cũng hơi nặng, có nghĩa là mình phải hoạt động hoàn toàn cơ thể, chứ không phải là mình ngồi trong văn phòng. Nhưng mà cái tuổi của mình là 60 rồi các bạn, mình không có đi tới phòng tập thể dục, thì đây là một công việc cũng như là mình tập thể dục đó các bạn, vận động cơ thể. Thì những người già như mình á, thì nên vận động cơ thể, thì cái bộ phận tiêu hóa của mình á, nó sẽ thông suốt hơn đó, và những cái khớp xương của mình á, thì nó được vận động thường xuyên đó, thì nên nó không có bị đau nhức. Đấy, cho nên mình thấy công việc này rất là hợp, và mình hy vọng rằng là mình có thể làm cho đến khi mình
75 tuổi các bạn, khi mình có công việc làm này rồi, mình không có ý nghĩ rằng là mình sẽ về hưu sớm các bạn. Thì cái cuốn sách này nó có tất cả là 8 chương, thì mình đã nói tóm tắt với các bạn mỗi chương nó có những ý nghĩa gì. Nhưng mà mình rất nhiều sách để đọc, và mình có những cuốn sách đọc chưa xong các bạn, thì mình lại nhảy qua cái cuốn sách này với một cái đề tài mới. Bởi vì có nhiều bạn thắc mắc mình là bây giờ công việc của mình như thế nào, làm ăn ra sao mà không thấy ra những video nữa, cho nên mình nhảy qua từ cuốn sách này qua cuốn sách khác, để cho các bạn biết rằng hiện tại mình như thế nào. Bởi vì cái kênh của mình tên là Dice Live Life Podcast, có nghĩa là cuộc sống hàng ngày, thì mình cũng có thể đưa lên những cái ý tưởng của mình trong hàng ngày. Thì khi nào mình rảnh thì mình sẽ tiếp tục những cuốn sách mình đang có những cái tập nói dở với Giang. Tại vì có nhiều bạn nhiều khi nghe những cái tập sách đó nó quá dài, nhiều khi các bạn cũng đâm chán, cho nên mình muốn dừng lại rồi mình lại tiếp tục những cái tập đó vào những cái thời điểm khác nhau. Đấy các bạn. Ok, thì mình chỉ thông báo các bạn là mình rất là khỏe, vui vẻ, đã có một công việc ổn định, và hy vọng rằng là công việc ổn định này sẽ giúp đỡ tinh thần của mình được thoải mái hơn, và mình sẽ có cơ hội ra những video tiếp theo khi mà mình không phải đi làm. Thì tiện đây mình cũng xin chào các bạn và hẹn lại các bạn vào những video kế tiếp. Thân chào, bye bye.